Nhà anh Triệu Dương này xa thế nhỉ? Tôi sắp đến rồi đấy. Hôm nay chúng tôi còn đến đây có chút việc. Anh uống nước. Mời anh uống nước. Hôm nay chúng tôi đến đây là có chút việc. Vâng. Anh nước nhân tiện kiểm tra xem giờ này cuộc sống của anh như nào. Vâng, thì cán bộ cứ nói đi ạ. Mời anh nước. May tôi đến là để thăm anh. Vâng. Giờ này cuộc sống của anh có tốt không? Cảm ơn hai anh là công ty này cũng khá tốt. Tôi cũng vừa xây xong căn nhà mới này. Với cả là tôi cũng đang phát triển chăn nuôi thêm. Nhưng còn tình trạng của em bé giờ này là sao? Em bé thì cũng phát triển rất tốt. Cũng ăn sữa bột tôi mua ấy, thì cũng phát triển rất tốt. Thì cũng rất là cảm ơn các anh vừa rồi đã quan tâm. Tôi thấy cuộc sống của anh dạo này cũng ổn định, nhà cửa cũng đầy đủ. Chúng tôi quan tâm nhất là tình trạng sức khỏe của em bé. Vâng. Thì cái cán bộ là em bé thì tôi cũng mua sữa bột đầy đủ và em bé ăn uống cũng khá tốt, thì cũng khá là ngoan. Tôi thấy là em bé phát triển tốt nên tôi rất là yên tâm. Thì cũng mong là cán bộ cố gắng là tạo điều kiện để cho tôi nuôi em bé. Thì hôm nay tôi đến đây, tôi thấy nhà cửa của anh khá là khang trang. Vâng.
Còn vấn đề về thông tin của người thân của em bé thì chúng tôi đang điều tra Vâng. mà vẫn chưa có tung tích gì. Vâng. Thì tôi cũng rất là cảm ơn cán bộ và chính quyền địa phương đã quan tâm. Thì vừa rồi thì tôi cũng ra quân ấy. Thì tôi cũng muốn là về quê phát triển sự nghiệp và gây dựng cái trại theo ước mong của cha mẹ tôi. Thì có điều gì mà cần giúp đỡ thì tôi mong cán bộ sẽ giúp đỡ tôi. Tôi sẽ đi tham quan một chút. Nhanh nhé. Vâng, thưa anh là em bé ăn uống khá là tốt. Thì vừa rồi thì cũng hết một sữa và tôi cũng đã mua sữa thứ hai. Tất cả là cũng gần 3 tháng rồi nên là em bé cũng khá tốt các. Thì tôi cũng muốn là làm giấy tờ và làm giấy khai sinh em bé. Thì em bé cũng đã được gần 3 tháng rồi. Thì cũng mong là cán bộ thu xếp là làm giúp tôi với. Thế bây giờ anh muốn tên em bé là gì? Tôi sẽ lấy họ Triệu với họ tôi là Triệu Trúc Lam. Cái ngày tháng năm sinh của em bé là Thưa cán bộ là theo thông tin em bé để lại là ngày 12 tháng 12 2025. anh tên gì? Triệu Văn Dương. Em nước. Tôi đã tham quan qua nhà anh. Vâng. Tôi thấy nhà cửa cũng kiên cố và vật nuôi cũng đầy đủ. Vâng. Nhưng mà còn thiếu nhà vệ sinh và nhà bếp ạ. Vâng. Thì tôi còn thiếu nhà tắm nữa, nhà vệ sinh, nhà bếp. Thì cũng thời gian tới tôi cũng thu xếp là làm sớm nhất. Vì thời gian rồi tôi cũng khá là bận làm công việc. Anh hãy làm xong càng sớm càng tốt để cuộc sống được đầy đủ hơn. Vâng. Nếu có khó khăn gì hãy liên hệ cho chúng tôi. Vâng. Thì được cán bộ quan tâm thì tôi cũng rất là yên tâm và tôi sẽ cố gắng phát triển trại tốt hơn và làm các công trình nó nhanh và đầy đủ hơn để cho cuộc sống tôi nên trở tiện nghi hơn. Tôi cần căn cước của anh để làm hồ sơ. Vâng ạ, thì cán bộ đợi tôi tí. Chỗ đây, chỗ đây. Vâng, cảm ơn. Bây giờ thông tin của anh cũng đã xong. Vâng. Và có gì khó khăn thì có liên hệ với chúng tôi. Vâng, thì cũng thưa với hai anh là tôi về đây làm anh trại ấy, thì cũng thiếu khá nhiều là vật liệu. Vì vừa rồi thì cũng mua vật liệu các thứ là cũng tốn khá nhiều tiền ấy. Thì tôi cũng muốn hỏi xem là cán bộ có nguồn vay nào không? Có nguồn vốn nào thì tôi cũng mong là cán bộ tạo điều kiện thì tôi được vay vốn để phát triển trang trại thêm. Anh yên tâm để tôi xem có nguồn nào để có thể. Vâng, thì cũng rất là cảm ơn cán bộ nhiều. Hôm nay chúng tôi đến đây là chỉ kiểm tra để thôi. Vâng, Còn bây giờ thì chúng tôi sẽ thêm. vâng, cảm ơn cán bộ nhiều. Tôi chúc anh và bé có một cuộc sống đầy đủ và tiện nghi hơn. Vâng, tôi rất cảm ơn cán bộ nhiều. Chào anh ạ. Chào anh. Anh về cẩn thận ạ. Vâng ạ.